Vợ không màng đến sức khỏe để sinh cho tôi nhưng tôi lại đuổi họ ra khỏi cửa vì cờ bạc. Do không có tiền, vợ tôi phải sống với con gái ở những nơi tối tăm, ăn thức ăn lấy từ đống rác. Trong thời gian này, cô ấy sống cực kỳ. Tôi đã làm cho cô ấy cực kỳ hận. Vào một đêm lạnh lẽo, cô ấy đã chấm dứt cuộc sống đau thương của mình. Tin tức truyền đến gia đình, tất cả mọi người đều rơi vào cảm giác đau thương. Tôi cũng vì chuyện này bị cha mẹ đuổi ra khỏi nhà. Mặc dù tôi đã trở thành tỷ phú, nhờ vào làn sóng cải cách mở cửa của đất nước, tôi sống cả đời trong sự hối hận. Cho đến giây phút cuối cùng này, tôi ước mong mình có thể quay trở lại quá khứ để bù đắp những sai lầm mình đã gây ra. Ba ơi, dậy ăn đi, sáng rồi đấy. Mạc Tiểu Long tỉnh dậy đột nhiên. Nhìn quanh, anh ta nhận ra mình đã sống lại. Nhìn con gái trước mắt, lúc này anh ta đầy đau đớn, lo sợ mọi thứ có thể chỉ là ảo giác. Ba ơi, mẹ kêu gọi ba dậy. Con Yến Yến ơi, sống lại thật tốt biết mấy. Ba không thích Yến Yến à? Ba không ghét Yến Yến đâu. Vậy tại sao ba không bao giờ ôm Yến Yến? Mạc Tiểu Long nhìn vẻ buồn thảm của con gái. Lúc này anh ta như đau đớn, anh ta nhanh chóng ôm con vào lòng. Lúc này thấy tiếng động, Trần Gia Lan nhanh chóng lao vào bảo vệ con gái sau lưng. Nhìn ánh mắt của Trần Gia Lan đầy thận trọng và lạnh lùng. Cô ấy có vẻ đã tuyệt vọng. Nếu không, tôi rồi phải không? Tại sao cô ấy không nói gì về nợ nần gia đình? Nhà không có tiền nữa, anh trở về cũng chẳng có ích gì. Nghe lời này, anh ta mới nhớ lại ngày này trong kiếp trước. Trần Gia Lan vừa mượn tiền từ bên ngoài, định sẽ mua đồ ăn cho con gái, nhưng bị Mạc Tiểu Long cướp đi. Lúc này, Trần Gia Lan nghĩ rằng Mạc Tiểu Long đến để nếu không phải vì làm cho họ mẹ con sống tốt hơn. Tôi muốn tự mình cắt hai cái đầu của mình. Xin lỗi, tôi thề, sau này tôi sẽ không bao giờ đối xử như trước. Tôi sẽ làm cho cuộc sống của em đừng cố gắng đùa giỡn tôi. Chỉ cần không đánh mẹ con tôi sau này là đủ. Mạc Tiểu Long cười mà nhói lòng. Anh ta biết vợ mình không còn hy vọng vào anh ta nữa. Sau đó, Trần Gia Lan đến bếp và mang ra 3 bát cháo. Ăn thử đi. Không thì sao? Tiền tôi đã đánh bạc hết rồi. Ngoài ra, còn nợ rất nhiều tiền. Mẹ ngon quá. Yên Yên đó đấy. Thứ này cũng thơm hả? Nhìn con gái trông đói. Lúc này, anh ta cảm thấy tội lỗi. Trong thời gian này, anh ấy trở lên ba đi mua đồ ăn. Yến Yến đợi ba trở lại. Ba không muốn chơi với con à? Ba đừng bỏ đi. Ba sẽ mua đồ ngon cho con. Mạc Tiểu Long đau lòng. Anh ta biết vợ mình đã không còn tin tưởng anh ta. Sau đó, Trần Gia Lan đưa con gái vào phòng. Ba có việc. Trần Gia Lan không tin vào lời anh ta nói. Nhìn thái độ của cô, anh ta biết rằng cô ấy không hy vọng vào mình nữa. Sau đó, anh ta nhanh chóng. Mùa này là mùa tốt để bắt cá. Sau đó, Tiểu Long đến một dòng sông, không nói một lời, liền nhảy vào nước và bắt cá. Không bao lâu, Mạc Tiểu Long đã bắt được một số con cá nhỏ và một tổ chim. Khi anh ta trở về ngôi làng, trời đã tối. Khi anh ta gần nhà, tiếng của Trần Gia Lan truyền ra từ sân. Yên Yên đến đây, ba có việc, hôm nay không trở lại đâu. Đừng nghĩ ba sẽ mua đồ ngon cho Yến Yến nữa. Con sẽ đợi ba trở lại. Yến Yến cười thật to. Mẹ ơi xem này, bà bắt được con mẹ ơi, ba còn có cả trứng chim nữa. Nghe tiếng động này, Trần Gia Lan cũng đi ra. Khi thấy Mạc Tiểu Long mang cá trong tay, thậm chí trong mắt còn lấy qua một chút ngạc nhiên. Đây là tôi bắt được, không ăn cắp, không ăn trộm. Trần Gia Lan trầm tư không nói gì, nhưng cảm giác rằng mọi thứ thay đổi đột ngột. Nhưng cá này tôi không biết nấu. Mạc Tiểu Long đối diện vợ nói, cười nói, cho dù anh có thể nâng cả thế giới ở một vai, anh cũng không biết nấu cá thế nào. Nhưng chúng ta có thể thử nấu. Sau khi tất cả mọi người đã ăn xong, Trần Gia Lan cảm thấy nghi ngờ về người chồng này. Người đàn ông này có thực sự là chồng mình không? Mạc Tiểu Long, tôi không biết, hôm nay anh thay đổi. Ngày mai, ngày kia, tạo hy vọng rồi lại phá vỡ. Tôi đã quen rồi. Nhưng con cái còn nhỏ, con cái không thể chịu đựng. Xin lỗi, trong quá khứ tôi đã quá đê hèn. Nhưng lần này, tôi không muốn làm vậy nữa. Tôi sẽ cố gắng thay đổi. Hãy tin tôi một lần nữa. Em không tin tôi sao? Trần Gia Lan không nói gì. Lúc này, Mạc Tiểu Long nói, chúng ta sẽ thử nấu. Không thành công cũng không sao. Còn tôi, không thể thất bại nữa. Trong tương lai, chắc chắn sẽ có ngày tốt đẹp. Mình là Edu đây, sắp cờ giáp để đón xem những tập mới nhất của mình nhé. Cảm ơn các bạn.